Xin chào các bạn nhé. Hôm nay chia sẻ với các bạn những cái cách để mà xỏ chỉ ha. Sẽ hướng dẫn quý vị và các bạn những cái cách xỏ chỉ rất là đơn giản mà không cần phải nhờ tới con cháu ha. Thì cái cách đầu tiên nha các bạn, thì các bạn để cái lòng bàn tay như thế này và đặt cái cọng chỉ lên nha các bạn. Đó thì mình sẽ để cái chiều có cái lỗ kim này ha. Đó các bạn miết miết mấy lần là nó qua. Đó các bạn thấy nó đã qua rồi. Đó rất là dễ luôn ha. Đó mình sẽ làm lại nha các bạn. Tay nó mồ hôi thì nó sẽ khó vào hơn chút xíu nha các bạn. Đó đó đã được rồi ha. Những trường hợp mà xỏ hai cọng liền thì có được không, thì thưa các bạn là vẫn được nha. Thì ở đây mình có cọng xám và cọng trắng này ha, cũng vẫn làm được nha các bạn. Mình sẽ đặt cái kim như thế này. Đó nó sẽ cùng lúc được hai cọng luôn. Nếu mà bằng mắt thường thì sẽ rất là khó luôn nha các bạn. Đó hai cọng chỉ ngon lành luôn. Nếu mà bình thường mình xỏ một cặp như này rất là khó. Có những cái lúc mà cần may mà hai cọng á, thì dùng phương pháp này rất là ok. Rồi đến cái phương pháp thứ hai nha các bạn. Nhà quý vị thì rất là nhiều cái vỏ thuốc đã xài rồi thì mình sẽ sử dụng cái vỏ thuốc này để làm cái đồ lấy chỉ nha các bạn. Các bạn lấy cái đầu dưới thì dài chút xíu và đầu trên mình mỏng dần ha. Đó cái độ mỏng của vỏ thuốc này thì nó cũng vừa cái lỗ kim luôn. Đó mình sẽ tạo một cái độ móc nha các bạn. Đó mình sẽ tạo một độ móc chút xíu nha. Đó để mục đích là để cái cọng chỉ nó dính vào đây ha. Ở dưới đây mình cũng thêm một cái móc nữa nè. Đó dưới đây nữa nè. Dài quá thì mình cắt bớt đi. Cái cọng thuốc này các bạn, lúc này nó đã nhỏ và nó đi vừa qua cái lỗ kim ha. Đó nó đã vừa rồi. Mình lấy một cái cọng chỉ thôi, mình móc qua vòng qua đây ha. Đó mình kéo qua nha các bạn. Đó nó đã qua rất là ngon lành. Nữa nha. Đó xuyên qua rất là dễ luôn. Rồi khi vừa tới đây các bạn thả ra cho cọng chỉ nó qua rồi, nó đã qua rồi. Rồi rất là hiệu quả luôn nha các bạn. Nhà ai cũng có cái cây cọ hoặc là cái cọng chổi nha các bạn. Nếu mà cái cây cọ thì sợi nó sẽ bền hơn. Đó mình sẽ lấy một cái sợi như thế này, các bạn bứt nó ra, nó bền lắm nha các bạn, nó bằng sợi tổng hợp á, rất là bền. Đó hoặc là các bạn lấy cái cọng dài hơn chút xíu. Đó mình sẽ để cái hình như thế này. Rồi mình lấy cái cây tăm bông này nha các bạn. Mình dùng cái cây tăm bông này. Đó rất là dễ dàng xỏ qua ha, rất là dễ dàng luôn. Đó. Và mình cho cái cọng chỉ này nó qua thì nó lớn hơn đó các bạn, rất là dễ ha, rất là dễ lấy luôn nè. Đó đó mình xin qua lần nữa ha.
mình vòng qua rất đơn giản luôn. Mình có một cái cọng dây điện như thế này, những cái cọng dây điện như này rất là nhiều. Mình không có mình xin cũng có nha các bạn, xin cũng được ha. Đó, mình lấy một cọng nhỏ thôi. Quý vị có thể làm ở nhà cho bố mẹ mình ha, để mà dễ dàng ha, dễ dàng để các bạn sử dụng cái băng keo này. Tắt đi xài dần nha các bạn. Rồi mình bấm bớt này đi ha. Nó qua rất là dễ luôn. Ở lúc này thì mình sẽ xỏ cái chỉ này qua. Rồi mình chia kéo qua nha các bạn. Đó, đơn giản, rất đơn giản luôn ha. Rồi mình làm lại nha. Rồi, rất là đơn giản luôn. Rồi, mình cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Các bạn hãy like, đăng ký và chia sẻ video này cho được nhiều người biết nha các bạn. Chúc các bạn thành công. Xin chào tạm biệt.